Dạ, rất là trân trọng biết ơn thầy Trần Thanh Toàn, biết ơn các quý thầy cô trong ban phụng sự Mentor Week K05. Rất là biết ơn nhân mạch của Trinh đã giới thiệu cho Trinh biết đến khóa học thấu hiểu nội tâm kiến tạo an vui. Rất là biết ơn những người thân yêu xung quanh của Trinh đã cống hiến gánh vác để Trinh được học tập và trưởng thành. Trinh xin giới thiệu tên đầy đủ của Trinh là Đậu Thị Trinh, mã số 3208 nhà 169. Hôm nay em rất là biết ơn thầy cũng như các quý thầy cô đã chuyển giao cho em được rất là nhiều tri thức từ quý, cũng như là trong lộ trình học mentor K05 thì bản thân em cũng đã chuyển hóa cũng như là vượt thoát được rất là nhiều rào cản của bản thân mình, sống tích cực hơn, vui vẻ hơn và biết cách nhìn những điểm tốt của những người thân yêu xung quanh của mình. Và đến đây thì cũng rất là biết ơn thầy đã rất là dụng tâm tổ chức rất là nhiều khóa học thì bản thân em được phát triển bản thân cũng như là trưởng thành hơn mỗi ngày. Thì trong cái lộ trình học thì thầy đã cũng như là các thầy cô đã tổ chức những cái lớp học như là thấu hiểu dinh dưỡng, thấu hiểu sức khỏe, thấu hiểu tư duy, thấu hiểu tài chính, thấu hiểu sắc đẹp và ờ, lớp làm MC cũng như là lớp trang điểm thì và lớp English tiếng Anh và một cái môn nữa đó là thư pháp, viết thư pháp và viết tiền mặt. Thì rất là biết ơn thầy đã tổ chức cái lộ trình xác lập kỷ lục 7 ngày 7 đêm viết thư pháp. Thì sau khi bản thân em trải qua cái lộ trình đó thì em đã biết được chữ thư pháp cũng như là vẽ được tranh thủy mặc. Thì hôm nay em xin phép vẽ tranh thủy mặc cũng như là viết chữ lên miệng ạ. Xin phép xem màn hình.